Lúc còn ở dưới nhân giới, tiên quân đã đồng ý sẽ không tính toán gì với tiểu tiên. Đúng vậy. Nhưng bổn tọa không phải Lục Trường Không. Dù thế nào đi nữa, tiểu tiên cũng đã đỡ một mũi tên thay tiên quân. Tuy tu vi của tiểu tiên còn thấp, nhưng cũng biết chuyện lúc địch kiếp không liên quan đến thiên cung. Những gì tiểu tiên làm lúc hạ phàm đều là để giúp đỡ tiên quân có thể vượt qua tình kiếp. Nếu tiểu tiên có làm gì mạo phạm, mong tiên quân tha thứ. Nếu tiên quân không còn việc gì nữa, tiểu tiên xin cáo lui. Tiên quân, Tường Dân tiên tử đâu? Đi rồi. Ngài nói chép tâm quyết có thể giúp tiên tử nâng cao pháp lực, nhưng sẽ tốn nhiều thể lực, nên bảo ta tốn công sức chuẩn bị đồ ngọt này. Mà sao ngài còn không giữ được người ta lại thế này? Hay gớm nhỉ. Ngươi tự ăn đi. A La, ta biết muội sẽ lại tới nhân giới tìm hắn. Xem ra muội đã động lòng thật rồi. Giặc cướp to gan, mau xuất hiện đi. Ngươi có biết bổn công chúa là ai không? A La, đương nhiên bổn tọa biết muội là ai. Có lẽ là muội mới thực sự không biết nhỉ. A La, A La, A La. A La, vài trăm năm không gặp, muội ngày càng nghịch ngợm hơn đấy. Rốt cuộc ngươi là ai? Ai à? A La, muội làm bổn tọa thất vọng quá. Hôm nay bổn tọa sẽ nói với muội rốt cuộc muội là ai. Chúng ta cùng một mẹ sinh ra, cùng nhau sinh ra tử, cùng nhau trải qua nhiều đau khổ và khó khăn. Hẳn ta phải là người thân thiết với muội nhất. Nhưng vì sao muội thà trở thành người khác, cùng muốn tránh ca ca này chứ? Tiểu muội muội, sao muội lại ở hẻm núi này một mình? Nếu gặp kẻ xấu ở nơi rừng núi hoang dã này thì sao? Bổn công chúa là Đông Hải oanh thời, ai dám bắt hiếp ta? Tiểu tỷ tỷ, hay tỷ dẫn ta về nhé. Chắc chắn cha sẽ trọng thưởng cho tỷ. Được thôi. Muội ăn quả tiên này trước, tỷ tỷ sẽ đưa muội về Đông Hải, được không? Từ nay về sau, thế gian này không còn Cẩm La nữa.
Đây là một khởi đầu mới. Ca ca, tạm biệt. Cẩm La, tạm biệt. Tường Dân, nào ông, nào, đứng lên nào, đứng lên nào. Từ từ thôi, cẩn thận. Sau khi trở về thiên giới, mới phát hiện mình gần các vì sao đến thế. Mới phát hiện bầu trời sao xinh đẹp đến thế. Những người phàm kia nhỏ bé lại ngắn ngủi, nhưng có vẻ lại hiểu điều gì là quan trọng hơn thần tiên. Đúng thế, làm người phàm có khóc, có cười, có vui, có buồn, quả thực là thú vị hơn thần tiên nhiều. Người phàm một đời ngắn ngủi, chớp mắt là sống chết trăm năm. Hồng trần phù phiếm, bụi về bụi, đất về đất, chẳng có gì hay ho để lưu luyến. Đúng thế, một đời trần thế chẳng qua chỉ là thoáng qua. Sao Băng, Tiểu Tiên từng nghe nói, nếu linh hồn chết đi sẽ hóa thành một ngôi sao. Cũng không biết ngôi sao nào là chàng ấy. Chung quy là tuổi thọ của người phàm thật sự quá ngắn ngủi. Làm thần tiên tốt hơn, ít ra có thể sống mãi ngàn năm với người mình yêu thương. Lục Trường Không đã từng tồn tại. Chỉ cần có người nhớ đến thì cũng không tính là biến mất. Đúng không? Để nhìn ngôi sao sáng nhất kia đi, để biết là sao gì không? Sao gì? Là sao chiến. Là đệ đấy. Đệ nhìn thấy chưa? Thấy rồi. Sáng lắm. Sao thế? A-la không muốn gì ta? Vì Ma-la thần tộc gấp chút sức mọn sao? A-la nguyện đầu rơi máu chảy vì Ma-la thần tộc, nhưng A-la không muốn giết người nữa. Muội không muốn giết người nữa. Thế muội hỏi xem pháp luật giới này có ai buông tha cho chúng ta không? Chúng xem ta là ma tộc, muốn đuổi cùng giết tận. Bọn chúng
thì nhân từ được đến mức nào? Muội đừng tưởng muội là muội muội song sinh của ta thì có thể làm gì thì làm. Ta cần muội đi lấy thạch tâm của đá nữ A giúp ta, bằng không bổn tọa sẽ đích thân ra tay đấy. Tử Huynh, kiếp này có thể gặp huynh là ta đã thấy thỏa mãn rồi. Mộ của ái thê giải oanh thời. Nhìn gì thế? Là tại hạ ngẩn ngơ, nhận nhầm người. Đó là mộ của ai? Người vợ đã mất của ta, vợ của huynh. Cô ấy là người thế nào? Người ta nói cô ấy rất ngang ngược, bướng bỉnh, nhưng thật ra cô ấy dám nói dám làm, yêu hận rõ ràng. Lúc gặp chuyện khó khăn, cô ấy luôn đứng ra trước tiên. Cô ấy dễ thương, thẳng thắn. Bọn ta thích cùng nhau đọc một quyển tiểu thuyết. Ta thích nhìn dáng vẻ cô ấy ăn giò lợn. Nếu như có một ngày ta chết đi, ta nhất định phải được chôn cùng cô ấy. Giò lợn phố Nam ngon hơn ở phố Bắc. Lần đầu hai người quen biết, cô ấy đã ở quán trọ này, huynh ở quán trọ kia. Cô ấy không muốn ở lại biên cương, muốn lén trốn đi. Huynh bèn chờ cô ấy ở một quán trọ. Tất cả mọi thứ đều bố trí theo những gì cô ấy thích. Đây là những chuyện giữa ta và anh Thời. Sao cô lại biết? Rốt cuộc cô là ai? Tò mò à? Vì ta chính là anh Thời. Không. Không. Cô không phải anh Thời. Cô nương, cô bị bệnh sao? Bệnh? Không, ta không có bệnh gì hết. Lần này ta đến đây là muốn lấy một thứ của ngươi. Anh Thời, người ngươi si tình chờ đợi đã bị ta giết chết lâu rồi. Người ngươi quen biết đó chưa từng tồn tại. Thề non hẹn biển, vĩnh kết đồng tâm. Mục đích ban đầu của ta chính là đoạt thạch tâm của ngươi. Hài lòng chưa? Đây chắc là chuyện tuyệt nhất muội từng làm giúp ta.
Thế nào? Về đến đây rồi mà vẫn nhớ nhung hòn đá đó à? Nếu Đông Hải Thủy Quân biết đứa con gái mình tự tay nuôi lớn là đồ giả mạo, hơn nữa còn là người của Ma La thần tộc mà hắn căm ghét nhất, thì muội đoán xem hắn có giết muội không? Từ khi mạo danh thân phận của anh Thời thì ta đã biết sẽ có ngày hôm nay. Nhớ kỹ, ta là ca ca của muội. Sinh mệnh của chúng ta kết nối cùng nhau, sống chết cùng nhau. Trên đời này chỉ có ta là thật lòng thật dạ với muội thôi. Cũng chỉ có ta mới không phản bội muội. Ma La thần tộc chúng ta bị sỉ nhục hơn vạn năm. Trả thù là sứ mệnh suốt đời của chúng ta. Sắp có lời tiên tri trời ban rồi. Lại là lời tiên tri trời ban. Ta sẽ không để bất cứ kẻ nào làm hại cô lần nữa. Thương Hải Đế Quân, hộ pháp biết nhất định người sẽ quay về. Viên thạch tâm này không phải thạch tâm của đá nữ oa, là của muội ư? Cẩm La, vì sao? Bởi vì huynh ấy yêu ta. Muội có biết muội là thánh nữ của Ma La thần tộc chúng ta, là muội muội của Cẩm Liên ta không? Tất nhiên là ta nhớ. Thế nên ta hận thân phận của ta. Ta hận huynh bắt ta phải làm những việc mà ta căm ghét nhất. Chính là huynh. Tử Huy đã cho ta tình yêu mà từ nhỏ đến lớn ta chưa hề nhận được từ huynh, từ Ma La tộc hay từ bất cứ một người nào. Thế nên chỉ cần huynh ấy được sống, cho dù có dâng hiến một trái tim, có là gì đâu. Nói ta nghe, rốt cuộc viên thạch tâm đó rốt cuộc đang ở đâu? Huynh đừng hòng tìm được huynh ấy. Huynh cũng không có cơ hội tìm thấy huynh ấy đâu. Bởi vì huynh sắp hồn bay phách tán rồi. Đồ điên! Ca ca, cùng ta xuống địa ngục đi. Bởi vì nơi đó mới là nơi xứng đáng với huynh. Cốt truyện lần này là ngài bị mắc phải căn bệnh tim bẩm sinh, tên là trái tim linh lung. Bổn tọa có bệnh. Có chứ. Có thể là sẽ không sống được đến 20 tuổi, nhưng vẫn có cách chữa được. Đấy là cho tiểu từng tưởng có một trái tim linh lung khác, sau đó để quấy yêu ngài, chủ động dâng hiến trái tim cho ngài, là có thể tiếp tục sống. Thế cũng coi như là sau một lần tình kiếp. Đến lúc đó ngài chán ở dưới đấy thì cứ phạt vào cổ thế này là hai người cùng về, nguyên thần cũng được hồi phục, vui cả làng luôn. Thế 20 năm có đủ không? Tình huống khẩn cấp 20 năm chắc cũng đủ đấy.
Nhưng có cách gì để chắc chắn là cô ấy sẽ yêu ta không? Đừng bắt bổn tọa phải thăm dò nhé. Dễ ý mà. Chúng ta chỉ cần cho người có trái tim linh lung chạm môi nhau thì trái tim sẽ phát ra ánh sáng. Khi ánh sáng này tỏa sáng rực rỡ, tràn ngập muôn nơi, đêm sáng như ban ngày, ngài có thể khiến cô ấy yên tâm dâng hiến trái tim. Việc này Tiên Quân đang không hài lòng ư? Thế này đi, ta thêm một chi tiết nữa. Ta sẽ cho trái tim linh lung có sức mạnh bán tiên. Sức mạnh bán tiên chính là nội lực bẩm sinh. Vừa sinh ra đời, Tiên Quân đã là thiên hạ vô địch luôn rồi. Thế là địch kiếp cũng dễ dàng hơn một chút. Cứ thế đi. Nhưng mà thêm cho bổn tọa một chi tiết nữa. Tiên Quân còn muốn gì nữa? Để cho cô ta nghe lời một chút. Tốt nhất là phải nghe lời bổn tọa đâm đắp ấy. Mối tình sinh tử lần này đừng khiến bổn tọa thất vọng nữa đấy. Vâng, thưa Tiên Quân. Chạm môi nhau. Phong ấn. Tiên Quân không cho thiên giới thấy chuyện của ngày ấy, tức là vô cùng hài lòng rồi. Lý Thiên Dương, Tu Minh Điện Hạ. Tu Minh Điện Hạ lại đến mượn sách à? Lần này hạ phàm, bổn điện hạ thấy cũng thú vị, muốn tìm ít sách vở liên quan đến lịch kiếp để đọc. Sách về lịch kiếp ở kia, cái giá thứ hai đó. Đa tạ. Tiên Quân Cát Tường, muốn đi đâu? Hình như tiểu tiên vừa hay làm mất một thứ, đang muốn quay về tìm. Trên đường đến đây vừa hay bổn tọa cũng nhặt được thuốc giải của nước Vong Xuyên. Mật Vong Xuyên. Sao cái này lại là của tiểu tiên được chứ? Trước giờ tiểu tiên luôn là người tuân thủ quy tắc. Cùng tiên quân hạ phàm địch kiếp, nhất định ta sẽ uống đủ một chén nước Vong Xuyên. Thế thì tốt. Con người hắn còn không mau theo bổn tọa lại đây. Đá trên giang hồ như ngày dao. Ta biết được là trước đây có một đám người của Thánh Lăng Giáo đã đem bức chân dung này của Tiểu Tường tiểu thư đi tìm cô ấy khắp nơi. Thánh Lăng Giáo nằm ở núi Tiên Thánh Lăng cách đây không xa. Theo truyền thuyết, ngọn núi này được bao phủ bởi mây và sương mù, có rất nhiều bẫy rập. Giáo phái này rất bí ẩn, hiếm khi tham gia vào việc trên giang hồ. Giáo chủ Thánh Lăng Giáo là người thế nào? Ta chỉ nghe nói giáo chủ đó luyện tà công từ nhỏ, nội lực bẩm sinh đã mạnh phi thường, nhưng cơ thể bệnh tật. Còn tên thật của hắn thì không ai biết. Ngài không biết đấy thôi. Câu chuyện mà Tiểu Dương viết lần này cứ phải gọi là lắt léo không ngờ, mà còn toàn vào chỗ đắt giá thôi. Ngài có muốn đọc không? Trái tim linh lung, hiến tim mất mạng. Bá phụ bá mẫu, còn có một việc muốn bàn bạc với hai người. Cứ nói đi. Cô đã cho người đi tìm tung tích của Lạc Thần Y. Hiện giờ cô ấy đang ở đất Thục. Vậy không chờ gì nữa, chúng ta hãy đi ngay thôi. Trái tim linh lung của Tiểu Tường chỉ có thể chịu thêm được nhiều nhất là 2 năm nữa thôi, không thể chậm trễ giây phút nào nữa. Được. Bay nào. Ta cứ tưởng ta có thể giữ cho Tường Dân tránh xa huynh, sống bình yên qua ngày. Không ngờ huynh lại bất chấp tất cả bắt cô ấy về, làm thuốc để kéo dài mạng sống của huynh. Sao không à? Ở đây sao Tu Minh Điện Hạ lại lịch kiếp nữa rồi?
Bùi Tu Minh, Dương Tiểu Tường, hai người là bạn thơ ấu, đôi trẻ vô tư. Nữ lớn hơn nam là tuyệt nhất. Bối cảnh này không phải là câu chuyện đôi bạn thơ ấu thích cãi nhau mà ta viết sao? Đúng là có rất nhiều điểm tương đồng. Nhưng Tu Minh điện hạ đáng kính, tiếp tục lịch kiếp theo giả thiết trong sổ sinh mệnh của Tiểu Dương thì sao có thể coi là đạo văn được? Tham khảo, cùng lắm là tham khảo thôi. Nhưng chuyện ba người họ yêu đương với nhau ở Thánh Lăng Giáo có khi còn sầu thảm hơn chuyện gốc ta viết ấy chứ. Sau này ta sẽ dùng chuyện hai vị tiên quân đều dùng sổ sinh mệnh của ta ra khắp chốn, thế thì ta sẽ trở nên nổi tiếng rồi còn gì. Lúc đó ta viết thành truyện đem bán, linh thạch sẽ vào túi dễ dàng. Cậu tính hay quá nhỉ? Núi Thánh Lăng. Mới không thấy mặt ta có một nén nhang mà con đã nhảy lên nhảy xuống, phá làng phá xóm rồi đấy à? Người chẳng biết thương hoa tiếc ngọc gì cả. Thương hoa tiếc ngọc, con nghĩ từ nào trong hai từ hoa và ngọc đó có liên quan tới con? Đồ đệ nhà người ta đều ngoan ngoãn hiểu chuyện tôn sư trọng đạo, còn con thì như con khỉ quan thành tinh sau núi, lẻn vào Thánh Lăng Giáo của ta. Nhưng rõ ràng là sư phụ đã nói người muốn ăn bánh qua hải đường, Tiểu Tường làm nên con mới đến đây hái qua chứ. Con làm thế đều là vì sư phụ cả mà. Vì sư phụ cả à? Vậy 2 ngày trước con đến Dược Sư Cát trộm linh chi ngàn năm đi nướng ăn, đến vườn hoa lấy Kim Tiêu Quân Tử Lan chiên với cơm, cũng là vì sư phụ à? Tất nhiên là để cải thiện kỹ năng nấu ăn, để nấu nhiều món ngon hơn cho sư phụ ăn mà. Thế chuyện con bí mật nuôi vài con chim bồ câu quan trong phòng, rồi bất cẩn để phân chim rơi xuống chăn nệm thì sao? Thiên Nhẫn vừa giặt xong, chăn vẫn đang phơi ngoài bãi đất trống đấy. Con làm vậy cũng chỉ vì nuôi được nhiều chim bồ câu non mềm hơn, để bồi bổ cho sư phụ mà. Con đừng gây thêm phiền cho sư phụ nữa. Ta sợ chưa bồi bổ được gì thì đã phải sang thế giới bên kia sớm hơn cả đám bồ câu của con đấy. Nhưng rõ ràng là sư phụ muốn ăn bánh qua hải đường, giờ lại không cho con hái qua thì con phải làm sao? Sao thế này? Lại nữa rồi. Thuốc ta vừa mới làm xong. Sao thế này? Tháng nào cũng vài lần thế này. Phải đấy, quá đáng thật. Nóc nhà vẫn còn đó, không cần xây lại. Trong vòng 1 tháng này đã có 8 vụ nổ lớn, 18 vụ nổ nhỏ. Tiểu sư muội này của chúng ta còn trẻ như vậy mà đã là chuyên gia về thuốc nổ rồi. Có thể làm đệ tử cuối cùng của giáo chủ thì cũng phải có cái gì đó đặc biệt chứ. Quá đặc biệt. Sư phụ, đây là bữa cơm nhà ấm cúng mà Tiểu Tường đã làm riêng cho người. Đây là gà thái nhỏ nướng than, đây là bánh bao nướng lửa, còn món này là nấm hun khói. Sư phụ, người nếm thử đi. Tiểu Tường à, ta không bắt buộc con phải nấu cơm đâu. Dù sao thì ta nghĩ cơ thể hiện tại của ta
Không chịu được cảnh dày dò mỗi ngày thế này đâu. Sư phụ à, Tiểu Tường làm người thất vọng rồi. Nhưng mà con sẽ cố gắng. Không cần thật mà. Ta chỉ có một yêu cầu thôi. Đó là bắt buộc, chắc chắn phải cố gắng hết sức làm được bánh qua hải đường. Con rõ rồi. Vừa nãy trước khi ăn, con nói là con đã làm bánh qua hải đường. Bánh đâu rồi? Con làm theo đúng hệt công thức, nhưng con hơi bất cẩn, lỡ tay đổ nhiều nước quá. Nhiều nước quá nên con đã thêm một ít bột mì. Thêm nhiều bột mì nên con lại thêm một ít nước. Con nghe đi. Nghe xem những sợi tóc bạc trên đầu ta mọc lên từng sợi như thế nào. Sư phụ, Tiểu Tường vô dụng thật đấy. Thôi được rồi, con đến Thánh Lăng Giáo được hơn 1 tháng rồi mà không thể làm tốt được gì cả. Đọc sách và luyện võ đều dở. Con vô dụng quá đi mất. Con đừng thế mà. Thánh Lăng Giáo giống như nhà của con vậy. Con thích cuộc sống ở đây. Con cũng thích sư phụ. Con nói gì cơ? Con nói là con thích sư phụ. Thánh Lăng Giáo giống như nhà của con vậy. Con thích cuộc sống ở đây. Con cũng thích sư phụ. Con nói gì cơ? Con nói là con thích sư phụ. Con thích dáng vẻ khoan dung độ lượng, tận tình dạy bảo của sư phụ. Con thích cả sự quan tâm hết lòng của Tiểu Nhẫn sư huynh đối với con nữa. Còn có A Mu sư huynh dạy con học võ. Con thích tất cả mọi người ở đây. Con muốn làm gì đó cho mọi người. Vậy thì đi về làm bánh qua hải đường cho tử tế vào. Làm gì thế? Ngài vẫn muốn ăn nữa à? Giáo chủ, sau này Tiểu Tường sư muội sẽ còn nấu những bữa cơm nhà ấm áp thế này nhiều lần nữa mà. Chúng ta vẫn còn nhiều thời gian. Quý trọng mạng sống đi. Dọn đi. Đại hội lần thứ 148 của Thánh Lăng Giáo chính thức bắt đầu. Giáo chủ uy vũ. Giáo chủ uy vũ. Chẳng phải bổn giáo chủ đã nói rồi sao? Không cần làm những nghi lễ rườm rà này. Lời việc chính đi. Sổ ghi chép công việc của Thánh Lăng Giáo. Dạo này thành tích của ám ảnh đường tăng đáng kể nhỉ? Thiên Mưu, thế này là thế nào? Việc này may là có Lương Viên Ngoại. Sau khi Lương Viên Ngoại thăng quan thì trở nên siêng năng hơn nhiều. Thậm chí để dơ dét được mồ hôi xương máu của nhân dân. Hắn còn muốn cắt xén luôn cả khoản cứu trợ thiên tai của Dữ Châu. Nhờ người dân trên núi, đệ tử đã nắm được chứng cứ tham ô của hắn. Lòng tham vô đáy. Thế thì đừng có trách chúng ta. Đúng thế, đệ tử đã nhắc nhở Lương Viên Ngoại rồi. Hắn cũng là người biết điều, đã dâng luôn phí bịt miệng 1000 lượng vàng. Đệ tử đã đem đến số tiền này, đổi hết sang đồ vật và lương thực, gửi đến khu vực bị thiên tai rồi. Gửi lời đến Lương Viên Ngoại giúp ta. Nói là người dân bị thiên tai ở Dữ Châu cảm ơn món từ thiện của hắn. Giáo chủ, vẫn còn một chuyện nữa. Suốt dọc đường đến Dữ Châu,
Đệ tử phát hiện ra mấy đứa trẻ bị mất người thân vì hạn hán, nên đã đưa chúng về rồi ạ. Ngài xem, sắp xếp cho chúng vào hàng đệ tử đi. Đích thân người dạy chúng học chữ học võ. Đệ tử tuân mệnh. Ngày xưa ta cũng được mọi người nhặt về đúng không? Nếu như không còn chuyện gì khác thì giải tán đi. Cung tiễn giáo chủ. Sư phụ, Tiểu Nhẫn, A Môn sư huynh cũng ở đây luôn à? Đúng lúc lắm, có thể cùng nhau nếm thử bánh hoa hải đường muội làm. Giáo chủ, bánh hoa hải đường của Tiểu Tường làm, mời ngài ăn trước đi ạ. Sư phụ, thế nào? Có tiến bộ. Thế con có thưởng không ạ? Giáo chủ, sao trái tim linh lung của Tiểu Tường chẳng thay đổi gì thế nhỉ? Chúng ta chỉ cần cho người có trái tim linh lung chạm môi nhau thì trái tim sẽ phát ra ánh sáng. Xem ra thời cơ vẫn chưa đến. Sư phụ, người mua nấm ở đâu vậy? Đổi chủ đề khác đi. Hôm nay con nghe thấy sau núi có tiếng nổ lớn. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Đổi tiếp. Chúng ta vẫn còn nhân gian chứ? Hỏi người bên phải con ấy. Tiểu Nhẫn, Lục Thiên Nhẫn, bây giờ là mấy giờ rồi? Mấy giờ rồi? Tuất, giờ tuất, giờ tuất. Này, mỗi người một viên.
Nếu uống viên thuốc này xong mà cầm cự được đến lúc mặt trời mọc thì chắc không sao đâu. Mọi người nói gì đi, tuyệt đối không được nhắm mắt. Nếu nhắm mắt thì có thể sẽ vĩnh viễn. Tiểu Nhẫn sư huynh, ta không ngờ huynh lại họ Lục đấy. Tiểu Phóng cũng họ Lục mà. Giáo phái chúng ta có rất nhiều đệ tử đều là họ Lục. Vì tổ tiên của bọn ta đi xuất thân từ quân đội, lại đi theo một tướng quân họ Lục, được ngài ấy giúp đỡ. Vì vậy mọi người đều theo họ Lục từ đó. Còn nhớ hồi nhỏ quanh năm không có cơm ăn, sư phụ nhặt bọn ta về. Hồi nhỏ, chẳng phải lúc đó sư phụ cũng chỉ là một đứa bé thôi sao? Phải. Nhưng lúc đó giáo chủ đã vô cùng thông thái, tác phong quyết đoán chín chắn, cứ như là đã sống mấy ngàn mấy vạn năm rồi ấy. Thường thì bổn giáo chủ sẽ gọi đó là trưởng thành sớm. Vậy A Mưu sư huynh tên đầy đủ là Lục Thiên Mưu à? Không, ta chỉ tên là Thiên Mưu thôi. Ta được Tiểu Nhẫn nhặt ở trên núi về. Đúng, nhặt về. Ta kiếm khách Thiên Mưu lao băng băng trong bóng tối. Ta thần y Thiên Nhẫn hành tẩu dưới ánh mặt trời. Bọn ta là Sông Hiệp Thánh Lăng. Sư phụ, người khó chịu à? Nấm chưa chín, đúng là độc thật. Sư phụ, cảm ơn tiệc gia đình của sư phụ. Đây là ngày con vui nhất từ khi đến Thánh Lăng giáo. Con thích đồ ăn sư phụ nấu sao? Con thích chứ? Nếu vậy thì ngày mai sư phụ lại. Sư phụ, giáo chủ, đừng mà. Không. Quý khách thích cái nào vậy? Đồ chơi đây. Sư phụ, cái này thế nào? Thích thì mua đi. Sư phụ, cái này hợp với người ghê. Cái này chúng ta cùng đeo đi mà. Cái này lại là lợn. Túy xin đường. Nơi này đông người quá, con cầm lấy, mang về cho sư phụ đi. Ông chủ. Sơ Không, chúng ta lại sắp gặp nhau rồi. Nhiệm vụ hàng đầu cứu người. Về phần Sơ Không, nếu có cơ hội thì giết hắn đi.
Rõ. Có sơn tặc. Chạy mau. Chạy đi, chạy mau.